Vâng, thưa quý vị, lời đầu tiên Trinh Hội xin kính chào quý vị đến với chương trình đặc biệt hôm nay kỷ niệm ngày 4 tây tháng 6 của vấn đề Thiên An Môn. Và thưa quý vị, rất là may mắn thì hôm nay chúng ta có một người khách đặc biệt. Nhưng mà trước khi mà Trinh Hội giới thiệu về người khách đặc biệt này, Trinh Hội cũng muốn chia sẻ về một số câu chuyện cá nhân. Có lẽ là trong thời gian vừa qua, quý vị cũng thấy được là Trinh Hội đã có mặt ở đài truyền hình Vietface TV thường xuyên hơn. Đó là vì trong một tương lai sắp gần đây thì Trinh Hội sẽ có một cái show gọi là Cùng Ăn Cùng Học, và mong là qua những cái câu chuyện bên lề thì chúng ta sẽ hiểu biết thêm nhiều hơn về những món ăn Việt Nam cũng như là những câu chuyện được gói ghém trong những món ăn đó. Tuy nhiên trong cái cương vị là người dẫn chương trình của cái chương trình Cùng Ăn Cùng Học trong tương lai thì Trinh Hội cũng muốn điều khiển một số chương trình đặc biệt như hôm nay để nói về những vấn đề mà cộng đồng chúng ta quan tâm, đó là vấn đề Trung Quốc và đặc biệt hơn nữa là vấn đề nhân quyền ở Hồng Kông. Thưa quý vị, người khách mời của chúng ta hôm nay là anh Nathan Law. Anh là dân biểu trẻ nhất của Hồng Kông, đã từng bị ngồi tù ở Hồng Kông, và sau khi mà bộ luật về vấn đề an ninh được cho ra đời thì anh đã phải sang bên Anh Quốc xin tị nạn, và hiện giờ thì đến từ London anh sẽ có vài lời chia sẻ với chúng ta về Hồng Kông cũng như là về ngày 4 tây tháng 6 vừa qua. Hello Nathan. Hello, hi. Thank you for being on our show, Nathan. It's been a long time. Yeah, thanks for the invitation. Yeah, it's been a very long time. Thưa quý vị, là cũng khá lâu rồi Trinh Hội mới có dịp nói chuyện với Nathan, là bởi vì cách đây 4 năm Trinh Hội có sang bên Hồng Kông và gặp cả Nathan và Joshua Wong, nhưng mà hiện giờ cũng có lẽ chúng ta cũng biết là Joshua Wong thì đang ở ngồi tù, còn Nathan Law thì đang ở Hồng Kông. So Nathan, can you please tell us a bit about yourself first for the community, for those who don't know yet about your background as well as where you are right now and why you're there? Sure. I'm Nathan. I'm a Hong Kong activist now, exiled in London. I was a student leader in 2014's Umbrella Movement, and then I founded a Demosisto, a youth-led party with Joshua Wong, and was elected as the youngest ever legislator in Hong Kong at the age of 23. Right. Subsequently, I was forced to evict my seat due to Beijing suppression, and then I went to jail because of my peaceful participation in the protests. And eventually, last year, because of the implementation of the national security law, so I had to leave Hong Kong and to arrive in London. And now I'm doing international advocacy work for Hong Kong's democratic movement. Thank you very much, Nathan. And how old are you again this year, Nathan? I'm 27, turning 28. Wow. Thưa quý vị, đây là anh Nathan Law, năm nay chỉ mới 27 tuổi. Cách đây 6 năm, anh là một trong những người trong thủ lãnh của phong trào Dù Vàng ở Hồng Kông. Và sau đó thì anh đã được bầu lên làm thượng nghị sĩ trẻ nhất của Hồng Kông. Nhưng mà dĩ nhiên thì sau đó là Trung Quốc đã không thích điều đó, đã đá anh ra khỏi quốc hội, cho anh vào tù. Và vì năm ngoái thì anh đã sang bên London để mà anh xin tị nạn, cũng như là hiện giờ là đang vận động cho vấn đề nhân quyền và dân chủ cho Hồng Kông. Và năm nay anh chỉ mới 27 tuổi, thưa quý vị. So Nathan, thank you so much for telling us that and about your background. I guess my next question would be, you know, what's the current situation in Hong Kong right now? And why is it that this year, June 4th, is so important to you and to other Hong Kongers around the world? Yeah, as we all know, in 2019, there have been a massive protest from Hong Kong. Millions of people marching down to the streets in the demands of freedom and autonomy. And while the street protest has died down for more than a year, and just around 1 year ago, the national security law was implemented. It quashed the freedom of people's right to protest and free speech. So therefore now, the situation in Hong Kong is quite dire. For people who chant certain slogan or went to protest, they would face arrests or up to years of imprisonment. Right. So the protest movement in Hong Kong is in its low point. Right. Thank you, Nathan. Thưa quý vị, câu hỏi kế tiếp của Trịnh Hội muốn hỏi Nathan đó là hiện giờ ở Hồng Kông vấn đề như thế nào, và tại sao thì năm nay cái vấn đề ngày 4 tháng 6 lại quan trọng.
Thì Nathan cho biết rằng là từ 2019 thì có lẽ là có những cái cuộc biểu tình rất là lớn ở Hồng Kông. Quý vị cũng biết là có nhiều triệu người đã phải xuống đường. Và vào năm ngoái khi mà Bộ luật an ninh quốc gia được cho ra đời thì điều đó nó đã dẫn đến một cái sự gọi là đàn áp rất là nhiều ở bên Hồng Kông, dẫn đến cái vấn đề đó là ngay cả khi năm nay những ai mà dám căng ra những biểu ngữ hoặc là kêu gọi để mà thắp nến vào ngày 4 tây tháng 6 để mà kỷ niệm Thiên An Môn thì họ đều có thể bị bắt và bị vào tù mấy năm. Và điều đó nó làm cho chúng ta thấy được cái tình trạng ở bên Hồng Kông nó rất là nghiêm trọng. So Nathan, I know that you said that the situation in Hong Kong is dire, right? But given the fact that June 4th, 2021, it's now banned and no one could even hold a vigil, what does that mean to, to you personally and to the Hong Kongers in general? Because I mean, I myself, I'm not even, I'm just a Vietnamese, but because I've been to Hong Kong and I've been to the vigil night at Victoria Park in the past, I myself felt so sad that it's no longer, one country, two systems, as the Chinese have promised us. Well, yes, definitely. This year, the candlelight vigil is the second year in a row that it's got banned. And before that, for 3 decades, Hong Kong people have been commemorating the fallen in the Tiananmen massacre and demanding responsibility from the Chinese government on this particular day. So it means a lot to Hong Kong people, and it's a remarkable event that enlightened Hong Kong people to be aware of the political system of China and to be aware of the city's future. So it is really a local thing, and a lot of people like me were enlightened when we attended the vigil, right. And we learned that freedoms and democracy are so important by these events. So yes, definitely, the government bans it in order to try to force us to forget that, but we will never forget. Right. Thank you, Nathan. Thưa quý vị, câu hỏi kế tiếp đó là chúng ta biết trong năm nay thì chính phủ Trung Quốc họ đã đàn áp rất là tệ ở bên Hồng Kông, dẫn đến cái vấn đề là năm nay là năm thứ 2 mà việc thắp nến tưởng niệm cho những nạn nhân của Thiên An Môn đã bị cấm, không có được tổ chức vào thứ 6 tuần rồi. Và thưa quý vị, đây là lần thứ 2 sau 32 năm ở Hồng Kông họ đã bị cấm không được tổ chức để mà thắp nến. Vấn đề này đối với Nathan cũng như những cái người dân Hồng Kông khác là một vấn đề rất quan trọng, bởi vì họ thường trong 3 thập niên vừa qua dùng cái ngày này để mà tưởng niệm những nạn nhân và cho mọi người biết được về những cái thủ thuật cũng như là cái sự đàn áp của chính phủ Trung Quốc kể từ năm 89 cho đến bây giờ. So what then is your plan for the future, Nathan? What do you think is going to happen to the movement and to you? Well, for now, the international advocacy work for Hong Kong's movement is important because basically people in Hong Kong, they cannot speak the truth. Whenever they ask for the international community to hold China accountable, they are breaching the national security law and it will put them in jail for years. So this is our responsibility now to speak to the international community and to put more pressure on China's aggressive behaviors. And other than that, preserving our identity and our culture is also important because for now, Beijing has been trying to wash Hong Kong's culture unique identity away. And by preserving our culture and identity, this is our weapon to fight against the nationalism of China and the CCP's ruling. So this is also something that we need to preserve in a long-term future. Right. Câu hỏi kế tiếp của trình hội đó là anh dự định như vậy trong tương lai Hồng Kông sẽ xảy ra những chuyện gì, hoặc là với cá nhân của anh thì anh cho rằng là đối với riêng cá nhân của anh cũng như là tương lai của Hồng Kông, vấn đề quan trọng là cần phải tiếp tục vận động trên thế giới về những vấn đề nhân quyền cũng như dân chủ Hồng Kông, bởi vì người dân Hồng Kông hiện giờ không có tiếng nói, họ không dám nói lên những cái điều mà họ thật sự suy nghĩ trong lòng, bởi vì họ có thể bị đàn áp bởi chính quyền Trung Quốc. Một cái điều nữa mà anh cho là quan trọng đó là họ muốn gìn giữ những cái bản sắc riêng tư
đặc biệt của dân Hồng Kông cũng như là văn hóa của người Hồng Kông, bởi vì đó là cách mà tốt nhất để mà họ có thể gìn giữ những giá trị truyền thống của người dân Hồng Kông từ trước đến nay. Thanks for sharing with us that. But when you said about international advocacy, what do you hope to achieve now? Seeing that either friends of yours like Joshua Wong are in prison, or you have to be exiled. What do you think that can be done other than the international advocacy, especially for other communities like the Vietnamese community? What do you think our community can do more to support your cause? Well, the international advocacy work entails a lot of different things. We can have governments implement policy that can hold China accountable. For example, sanctioning Hong Kong's officials, putting higher scrutiny on the state enterprise in our own democratic countries, and also understanding more about their infiltration and block them from discrediting democracy. These are the things that the government could do. But on NGO and the individual level, of course, paying attention on Hong Kong's development, creating a vibrant and more consolidated multi-alliance that for our East Asian comrades to really build up a more democratic regional force, and also getting in touch with culture, artifacts, and all the works of Hong Kong people. These are really important for us to remain visible and to build connections to the other communities, so that we are being recognized more and more, and we are seen as a unique community. I think this is important for us for long run to have a stronger support for our democratic movement. Right. Thế thì thưa quý vị, câu hỏi của Trịnh Hội dành cho Nathan đó là họ có thể làm được gì hơn nữa, và những người trong cộng đồng của chúng ta làm thế nào có thể giúp cho cái vấn đề của người Hồng Kông. Đầu tiên thì Nathan nói rằng trong cái công việc mà vận động đó thì chúng ta cũng có thể vận động để những cái bộ luật mà hành xử nặng những cái người mà dám đàn áp, họ sẽ bị trừng phạt, bị những sanctions của các nước. Ngoài việc đó ra thì chúng ta có thể liên kết với những cái tổ chức khác như là The Multi Alliance, là một cái tổ họp liên kết những nước ở vùng Đông Nam Á chống sự độc tài cũng như là sự độc quyền. Và cuối cùng là anh mong rằng là mỗi người trong chúng ta đều có thể tiếp tục hiểu biết thêm về vấn đề Hồng Kông, và mỗi người giống lên tiếng nói để gìn giữ cái bản sắc, giúp cho họ gìn giữ bản sắc văn hóa của họ. Anything else that you would like to share with us, Nathan, today? Well, thank you so much, Hoi, for the interview. And I think the story of Hong Kong is really demonstrating our courage and commitment towards freedom and democracy. There has been a rise of authoritarianism, and our neighboring country are also facing similar challenges. So for us, for a better community, for a better global community, that we definitely have to persist on fighting for democracy and freedom. And applies to people around the world, people in Vietnam, people in other places. So definitely a great blessing to freedom fighters. Okay. Lời cuối cùng anh Nathan muốn chia sẻ với chúng ta đó là chúng ta có thể tiếp tục cùng nhau chống lên tiếng nói, không phải chỉ ở Hồng Kông không, mà ở các nước khác, kể cả ở Việt Nam, để mà những vấn đề như nhân quyền và dân chủ sẽ được nhiều người lắng nghe và tôn trọng hơn. Thưa quý vị, trước khi mà có lời chia tay thì Trịnh Hội cũng sẽ gửi lời cảm ơn Nathan. Sau đó thì Trịnh Hội cũng sẽ nhờ quý vị đừng rời khỏi màn hình để mà quý vị có thể xem được một số hình ảnh đã quay vào thứ Sáu tuần trước, kỷ niệm lần thứ 32 vào ngày 4 tháng 6 ở trước cửa của tòa lãnh sự quán của Trung Quốc ở Los Angeles. Thank you so much for being with us, Nathan. I do hope that our community and the Hong Kong people will be able to join hands and do more work in the future. Thanks a lot, Nathan. Good luck. Definitely. Thanks so much. Bye. Vâng, thưa quý vị, và đó là những lời nói của anh Nathan đến từ London, nơi anh đang phải xin tị nạn và giúp đỡ cho những người Hồng Kông tìm được tiếng nói trên quốc tế. Còn riêng bây giờ thì Trịnh Hội
Xin mời quý vị xem những hình ảnh vào ngày 4 tháng 6 cũng như là một số lời chia sẻ phát biểu cảm tưởng của những người tham dự cái buổi thắp nến kỷ niệm vấn đề Thiên An Môn 32 năm chỉ vừa vào tuần trước. Vâng, thưa quý vị, hiện giờ thì Trịnh Hội đang đứng trước cửa của tòa lãnh sự của Trung Quốc, và ngày hôm nay là ngày 4 tháng 6 là ngày kỷ niệm 32 năm từ cái vấn đề đàn áp và tàn sát ở Thiên An Môn. Và người đứng cạnh bên Trịnh Hội là anh Gabriel, là một trong những người trong ban tổ chức. Trịnh Hội có đôi lời chia sẻ. So Gabriel, thank you for giving us the time. Sure. Can you please tell us a bit about why we are here today? So tonight is June 4th. 32 years ago in 1989, there was a massacre in Beijing on Tiananmen Square. Right. And to this day, the Chinese authorities still deny anything bad happened that night. Right. As a matter of fact, they said there was a civil unrest. Right. And we're just here to light a candle to commemorate those who have fallen and try to make sure that the world remembers, and also that to remind the world also that there are similar injustice happening in Taiwan and Hong Kong. Thưa quý vị, hôm nay là kỷ niệm 32 năm từ lúc mà có vấn đề tàn sát ở Thiên An Môn. Cho đến bây giờ thì chính phủ Trung Quốc vẫn không có công nhận có ngày hôm đó, và họ vẫn phủ nhận những cái thông tin rất là rõ ràng là cả thế giới biết, nhưng mà họ vẫn không công nhận. Thì hôm nay chúng ta đến để mà thắp nến tưởng niệm những người nạn nhân của vụ tàn sát ở Thiên An Môn, cũng như là hiện giờ có sự đàn áp ở Hồng Kông và ở Taiwan. With this turnout, you hope, apart from remembering the event, is there any other purposes? You mentioned about human rights in Hong Kong and in Taiwan. Yes. So we want to make sure that people are actively aware of the misdeeds that are being done by China right now, and we also will mention that there are several bills in the Congress that are waiting to be passed. So anyone who is interested, please contact your congressman, your senator, to talk about those bills. Fantastic, fantastic. Thưa quý vị, ngoài vấn đề là để chúng ta tưởng nhớ những cái người nạn nhân, nhưng mà hiện giờ thì cũng có một số dự luật đang được có mặt trước Quốc hội Mỹ, và họ mong rằng là những ai xem được những chương trình như thế này tưởng nhớ đến những nạn nhân của Thiên An Môn, cũng như là chống đối cái sự đàn áp của Trung Cộng, thì chúng ta có thể liên lạc với những người dân biểu hoặc thượng nghị sĩ trong vùng để mà kêu gọi họ ủng hộ những cái dự luật này. Any other last message for the Vietnamese audience today? Sure. So I understand that many Vietnamese Americans are also have been in this long struggle for democracy and freedom. Hong Kong people are standing by them to go through this long journey together. It takes decades, right? If we look at American history, sometimes it's not just years, sometimes it's decades before any changes can truly come. So don't give up hope. As long as we are fighting, we have already won half the battle. Right. Thank you very much for that. Và thưa quý vị, lời cuối cùng muốn nhắn gửi đến cộng đồng người Việt đó là họ cũng biết rằng là người Việt chúng ta cũng đang tranh đấu cho tự do dân chủ trong nước. Và vì vậy cuộc tranh đấu rất là dài, rất là khó khăn, không phải vài năm mà có thể là vài thập niên. Vì vậy họ mong rằng là chúng ta vẫn tiếp tục tranh đấu để mà giữ vững cái lý tưởng của mình, và đừng bao giờ mất hy vọng, bởi vì lên tiếng là đã đi được nửa đoạn đường rồi. And it's really a shame that like all of my friends there back in Hong Kong, they cannot join this as well. They stop you from doing something that you really want to do, you really want to fight for. Please spread whatever is happening in Hong Kong right now. We need a lot more people to know what is happening in Hong Kong. I'm sure you guys going to stand with us and please support Hong Kong. Thưa quý vị, đó là lời chia sẻ cuối cùng của một trong những người biểu tình ở đây, đó là tất cả chúng ta, đặc biệt là cộng đồng người Việt, có thể cùng nhau lên tiếng để nói về vấn đề Hồng Kông, để xem coi là chúng ta có thể giúp được nhau hay không. Cũng như là chúng ta cũng biết rằng là năm nay thì ở bên Hồng Kông họ không được tổ chức, vì vậy họ vừa nói rằng là những cái đèn nến mà được thắp lên hôm nay ở đây là thắp nến cho những người không được thắp nến ở những nơi khác. We on behalf of the Hong Kongers
who have been oppressed to be voiceless, we say, 今晚喺呢個令人作嘔嘅政權嘅領事館外邊，我哋代表被壓迫到無法發聲嘅香港人講：為自由，共命運，同抗爭 ，for freedom。 Vâng, thưa quý vị, và hiện giờ đang đứng bên cạnh Trịnh Hội là một người Việt Nam cũng có mặt ở cái buổi lễ thắp nến tưởng niệm nhân dịp ngày 4 tây tháng 6. Thì xin nhờ anh tự giới thiệu mình và cho biết tại sao anh có mặt ở đây. Tôi tên là Sang Nguyễn. Lý do tôi có mặt ngày hôm nay đến đây là để mà có hai điều. Thứ nhất là để mà cùng với cộng đồng của người Hoa ở đây để mà tưởng niệm tất cả những người nạn nhân của cái cuộc tàn sát ở Thiên An Môn vào năm 1989. Và thứ hai nữa là để nhắc nhớ tất cả mọi người rằng đừng bao giờ quên được những tội ác mà do Đảng Cộng sản Trung Quốc đã gây ra cho người Hoa nói riêng và có thể là cho nhân loại của thế giới nói chung. Dạ vâng, cảm ơn anh Sang rất nhiều. Vâng, thưa quý vị, và đó là tiếng nói của một người Việt Nam ở đây đã tham dự cái buổi tưởng niệm này. Và giống như một lời chia sẻ của một trong những người mà đã đến đây từ Hồng Kông, thì cô ta đã nói rằng là ở Hồng Kông năm nay họ không tổ chức được. Vì vậy hôm nay chúng ta đến đây thắp nến cho những người không thắp nến được. Và từ thành phố Los Angeles, trước mặt của Tòa lãnh sự quán của Trung Quốc vào ngày 4 tây tháng 6 năm 2021, Trịnh Hội xin chào quý vị. And Chinese lives matter. And our being here matters. And we have to keep coming up until the system changes. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe câu chuyện của người dân Hồng Kông nói riêng và câu chuyện của những người tranh đấu cho dân chủ và nhân quyền nói chung. Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong một chương trình đặc biệt khác ạ.